Xin chào. Vâng, xin chào tất cả mọi người đang hiện diện tại khán phòng ngày hôm nay ạ. Well, it's really terrific to be here at this beautiful venue of the Independence Palace. And when I look across the room here, thank goodness I'm up on these steps because otherwise I wouldn't be able to see to the back of the room because there's so many people here, over 500 people. Welcome, welcome, welcome. Thật là một địa điểm thật là đẹp tuyệt vời và ở đây tôi cũng thấy một sự hiện diện đông đảo là khoảng 500 người và xin cảm ơn, xin chào mừng tất cả mọi người đã hiện diện đông đủ tại khán phòng ngày hôm nay. I also want to say thank you and a warm welcome as well to the Vice Minister, Vice Minister Tan, as well as Vice Chairman Govan. Thank you so much for joining us, and of course to Canada's Ambassador to Vietnam and our Consul General to Ho Chi Minh City. It's really terrific to have leadership on both sides to be here with us this evening. Tôi cũng xin cảm ơn sự góp mặt của Thứ trưởng Bộ Công Thương và Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Canada tại Việt Nam và Tổng lãnh sự của Canada tại Việt Nam. Chúng tôi rất vui mừng được có sự hiện diện của các lãnh đạo của hai bên trong buổi tối ngày hôm nay. Well, I want to start with just, a celebration of a couple of anniversaries. And for those on the trade mission who have heard me say this, my apologies. I'm going to repeat it a little bit because there are so many wonderful friends of ours from Vietnam who are here who haven't yet heard it. So we are celebrating the first 5 years of the CPTPP between Canada and Vietnam. Có một vài lễ kỷ niệm mà chúng tôi cũng muốn đề cập ở đây và chúng tôi rất xin lỗi tại vì tôi phải lặp lại thông tin này vài lần bởi vì có một vài bạn bè Việt Nam của chúng ta ở đây vẫn chưa nghe được những thông tin này. Một vài lễ kỷ niệm bao gồm những lễ kỷ niệm sau đây. Chúng ta kỷ niệm 5 năm CPTPP được ký kết giữa các quốc gia và trong đó Canada và Việt Nam là thành viên. Last year we celebrated 30 years since setting up a Canadian trade office here in Vietnam, and Canada and Vietnam celebrated 50 years of diplomatic relations. Năm ngoái chúng ta cũng đã kỷ niệm kỷ niệm 30 năm thành lập văn phòng đại diện thương mại Canada tại Việt Nam, cũng như là năm ngoái chúng ta đã kỷ niệm mối quan hệ 50 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Em tin mừng là hôm nay anh hoàn tất toàn bộ. Another clap for the Well, I'm here in Vietnam and in Ho Chi Minh City, leading a Team Canada trade mission with incredible Canadian businesses. Some 160 businesses and over 300 people, which is why you see this room like this. Many sectors are represented here, whether it's in aerospace, in clean and green technology, green energy, ICT and agri-foods, just to name a few. We have large Canadian businesses that are household names, but we also have many small and medium-sized businesses. And I would be remiss if I didn't say that there are also some wonderful women-led businesses here as part of our delegation too. Trong chuyến đi lần này tôi đến Việt Nam cũng như là thành phố Hồ Chí Minh, tôi dẫn đầu phái đoàn thương mại Canada với những doanh nghiệp Canada rất là tuyệt vời, hơn 160 doanh nghiệp và hơn 300 người hiện diện trong phái đoàn này. Nhiều lĩnh vực cũng hiện diện tại đây, chẳng hạn như là hàng không vũ trụ, năng lượng, công nghệ xanh, công nghệ sạch, năng lượng, công nghệ thông tin truyền thông và nông sản. Chúng tôi cũng có các doanh nghiệp Canada quy mô lớn rất là nổi tiếng. Ngoài ra chúng tôi còn có các doanh nghiệp vừa và nhỏ và đặc biệt là bao gồm các doanh nghiệp do những nữ doanh nhân dẫn dắt. Now I started my trip in Vietnam yesterday in Hanoi. And while in Hanoi, I had an opportunity to meet with His Excellency Prime Minister Pham, where we had the opportunity to talk about our long-standing diplomatic and trade relationship. I also spent time with my trade minister counterpart, His Excellency Minister Dien, and launched the second Joint Economic Committee, which is an important forum
for Canada and Vietnam to work through and to build on our important trade and investment relationship. So a productive day in Hanoi yesterday, and of course a wonderful guest in the Vice Minister joining us. She too has now come down to Ho Chi Minh City from Hanoi. Tôi bắt đầu chuyến làm việc của chúng tôi ở Hà Nội. Tôi đã có cơ hội được diện kiến Ngài Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính. Chúng ta thảo luận về những mối quan hệ hợp tác về thương mại cũng như là mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Canada. Tôi cũng đã gặp Bộ trưởng đầu cấp của tôi là Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên. Tôi cũng đã chủ trì phiên họp lần thứ 2 của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế giữa hai nước. Tôi cũng đã tham dự nhiều sự kiện và hôm nay tôi rất là vui mừng bởi vì tôi có sự hiện diện của Thứ trưởng Bộ Công Thương có mặt tại đây. So let me just take a minute to share a couple of important statistics around the Canada-Vietnam relationship because I think it's important. It shows the success of our relationship, particularly as partners, both trading partners as in the CPTPP. Merchandise trade has reached $14 billion between our two countries. It's a growth of $5 billion in the last 2 years. And since the CPTPP came into force for Vietnam, we have seen merchandise increase by 117%. And you are our largest trading partner here in the ASEAN. Tôi xin chia sẻ về một số thông tin, về một số dữ liệu về thương mại cho thấy được mối quan hệ hợp tác giữa hai nước chặt chẽ đến nhường nào. Thương mại song phương giữa hai nước đã đạt 14 tỷ đô la và đã tăng lên từ mức 5 tỷ đô la trong vòng 2 năm vừa qua dựa trên cơ chế CPTPP và của Canada và Việt Nam là hai nước thành viên. Thương mại song phương đã tăng 117% kể từ năm 2018 và Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Canada tại khu vực ASEAN. Now, Canadian financial institutions have also invested $5 billion US into Vietnam, which represents some of the largest foreign direct investments in the country, and all of our businesses are keen to grow in this dynamic market in Vietnam, and you're seeing it because you're seeing it in the numbers. Just look around the room. Các tổ chức tài chính của Canada đã đầu tư 5,5 tỷ đô la vào Việt Nam, chiếm phần lớn trong số các khoản đầu tư trực tiếp nước ngoài vào quốc gia này. Tất cả các doanh nghiệp cũng đều rất muốn có sự hiện diện tại Việt Nam bởi vì họ thấy được một thị trường rất là năng động. And as an important partner for Canada and as Canada's largest trading partner in the ASEAN, this is particularly important because just last year, Canada has been elevated to strategic partnership status in the ASEAN, and it really does mark Canada's commitment to the Indo-Pacific, to the ASEAN, and to Vietnam. Tháng 9 năm ngoái, Canada đã nâng tầm đối tác quan hệ với khối ASEAN lên đối tác chiến lược. Đây là một điểm thể hiện mối quan kết giữa Canada ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, khu vực ASEAN và mối cam kết của Canada ở Việt Nam. We're particularly committed to upholding ASEAN centrality. We have appointed the first ever Canada's Indo-Pacific trade rep in Paul Topol. He's somewhere in this room. I can't see him because the room's so big. Yes, hands for Paul. We have opened up an agri-food and agriculture office for the region. You know how important the agri-food and agriculture business is. Did you hear that clap? And we're gonna establish a trade gateway to the Indo-Pacific as well. But most importantly, here in Vietnam, I'm excited to announce that we are opening a new office of the EDC, an important arm of the Canadian government that provides export financing to Canadian companies, and another step in strengthening this really important relationship. Chúng tôi rất là cam kết tập trung vào khu vực ASEAN. Chúng tôi đã khai trương văn phòng thương mại ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương đầu tiên hoạt động tại Jakarta.
chúng tôi cũng đã khai trương văn phòng về nông nghiệp và nông sản ở Philippines. Mọi người có thể thấy nông nghiệp là một lĩnh vực rất là quan trọng vì chúng ta được nghe những cái tiếng gõ rất là hào hứng và nồng nhiệt ở phía dưới sân khấu đấy ạ. Và chúng tôi cũng sẽ mở cửa cũng như là thiết lập cửa ngõ thương mại Canada ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, hiện diện tại Singapore. Và ở Việt Nam tôi rất là vui mừng được thông báo rằng chúng tôi sẽ khai trương văn phòng đầu tiên của cơ quan xúc tiến xuất khẩu Canada. So to sum it up, Canada values our trading relationship with Vietnam, and our Canada-Vietnam trading relationship, an overall relationship, is deepening and it is growing. Canada rất là xem trọng mối quan hệ hợp tác thương mại với Việt Nam, và mối quan hệ giữa Canada và Việt Nam vốn sâu sắc, nay lại càng sâu sắc hơn nữa và phát triển hơn nữa. Looking ahead, we must work together to address serious issues that we are increasingly facing, such as climate change, energy transition, food security, and the importance of inclusive economic development for our people, which really means more jobs for our workers, growth for our businesses of all sizes, particularly small and medium-sized enterprises. Trong tương lai, chúng ta phải hợp tác cùng với nhau nhiều hơn nữa để giải quyết những vấn đề nghiêm trọng mà chúng ta đang phải đối mặt, chẳng hạn như là biến đổi khí hậu, chuyển dịch năng lượng, an ninh thực phẩm, cũng như là tầm quan trọng của việc phát triển kinh tế bao trùm và toàn diện cho tất cả mọi người. Điều này có nghĩa là tạo ra công ăn việc làm cho những người lao động và phát triển kinh doanh cho các doanh nghiệp ở mọi quy mô, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ và các doanh nghiệp do nữ giới làm lãnh đạo. And I'll sum up this next little section speaking directly to the Canadian business delegations who are here. It's only really been about 24 hours since we kicked off the Vietnam leg of the trade mission. And these hours have been very, very productive for you. Tôi xin gửi một vài lời đến các doanh nghiệp Canada đang hiện diện tại khán phòng này. Trong 24 giờ vừa qua, chỉ trong 24 giờ mà thôi, chúng ta đã khai trương, đã bắt đầu phái đoàn thương mại của Canada tại Việt Nam. Và 24 tiếng này là 24 tiếng làm việc cực kỳ hiệu quả thưa quý vị.